Hãy cùng mình bước vào hành trình khám phá mạng lưới đường sắt cao tốc kỳ diệu của Trung Quốc, một kỳ công mà chỉ trong 15 năm ngắn ngủi đã khiến cả thế giới phải ngỡ ngàng và thán phục. Bạn hãy tưởng tượng rằng bạn đang ngồi trên một chuyến tàu cao tốc từ Bắc Kinh đến Thượng Hải, hai thành phố lớn nhất của Trung Quốc. Khi tàu khởi hành, bạn cảm nhận rõ rệt sự mượt mà và êm ái của chuyến đi. Bên ngoài cửa sổ, cảnh vật vụt qua như những đoạn phim quay chậm. Cánh đồng xanh mướt, những ngọn núi hùng vĩ và những thành phố nhộn nhịp. Tất cả diễn ra với tốc độ chóng mặt. Bạn dường như đang trải nghiệm không chỉ một chuyến đi mà là một hành trình xuyên suốt sự phát triển kỳ diệu của Trung Quốc. Những năm đầu thế kỷ 21, Trung Quốc vẫn đang đối mặt với một hệ thống giao thông lạc hậu. Những chuyến tàu chậm chạp và bất tiện kéo dài hàng giờ, thậm chí cả ngày để di chuyển giữa các thành phố lớn. Vào thời điểm đó, người dân Trung Quốc chỉ có thể mơ về một hệ thống giao thông hiện đại, nơi những chuyến tàu không chỉ là phương tiện di chuyển mà còn là biểu tượng của sự tiến bộ và khát vọng vươn lên. Vào năm 2008, Trung Quốc đã thực hiện một bước đột phá với việc mở tuyến đường sắt cao tốc đầu tiên nối liền Bắc Kinh và Thượng Hải với chiều dài 1.318 km và tốc độ tối đa 300 km/h. Tuyến đường này là minh chứng đầu tiên cho tầm nhìn và quyết tâm của Trung Quốc trong việc thực hiện hóa giấc mơ về một hệ thống giao thông tiên tiến. Bạn có thể cảm nhận được sự hứng khởi của người dân khi họ bước lên chuyến tàu đầu tiên của hệ thống đường sắt cao tốc, một khởi đầu của một kỷ nguyên mới. Chỉ trong vòng 2 năm sau, vào năm 2010, mạng lưới đường sắt cao tốc của Trung Quốc đã mở rộng một cách chóng mặt với hơn 5.000 km đường sắt mới được xây dựng. Điều này không chỉ là một bước tiến ngoạn mục mà còn là nền tảng cho những thành tựu tiếp theo trong lĩnh vực này. Những con số đáng kinh ngạc không dừng lại ở đó. Đến năm 2020, sau chỉ 12 năm phát triển, tổng chiều dài của mạng lưới đường sắt cao tốc Trung Quốc đã đạt khoảng 40.000 km, tương đương với chu vi của trái đất. Đến năm 2024, con số này đã lên đến 42.000 km và dự kiến sẽ đạt 70.000 km vào năm 2035. Trong khi đó, Tây Ban Nha, quốc gia đứng thứ hai về chiều dài mạng lưới đường sắt cao tốc, chỉ có khoảng 3.661 km, chưa bằng 1/10 của Trung Quốc. Khi bạn bước lên chuyến tàu cao tốc, bạn sẽ trải nghiệm một sự phát triển công nghệ và kỹ thuật đáng kinh ngạc. Tuyến đường sắt Bắc Kinh-Thượng Hải dài 1.318 km là tuyến đường sắt cao tốc dài nhất thế giới và phục vụ hơn 600 triệu lượt hành khách mỗi năm. Con số này lớn hơn gấp 6 lần dân số của Việt Nam. Một ví dụ khác về sự sáng tạo trong thiết kế là tuyến đường sắt cao tốc Phúc Châu - Hạ Môn - Chương Châu dài 227 km với tốc độ tối đa 350 km/h. Đây không chỉ là một công trình kỹ thuật phức tạp mà còn là một biểu tượng của sự khéo léo trong việc xây dựng các cầu vượt biển và đối mặt với môi trường khắc nghiệt. Trung Quốc không chỉ xây dựng một hệ thống giao thông mà còn phải vượt qua rất nhiều thử thách. Tuyến đường sắt Cáp Nhĩ Tân - Đại Liên với chiều dài hơn 900 km là tuyến đường sắt cao tốc đầu tiên trên thế giới hoạt động ở nhiệt độ cực kỳ thấp, xuống tới âm 40 độ C. Để đảm bảo hoạt động của tàu, các kỹ sư Trung Quốc đã phát triển hệ thống sưởi điện và thiết bị làm tan tuyết, biến mùa đông lạnh giá thành một phần của thử thách đáng kinh ngạc mà họ đã vượt qua. Chi phí xây dựng hệ thống đường sắt cao tốc ở Trung Quốc cũng đáng để ngưỡng mộ, trong khi châu Âu và Mỹ đều tốn từ 25 đến 60 triệu đô la Mỹ cho mỗi km đường sắt cao tốc. Trung Quốc chỉ mất chưa đầy 20 triệu đô la Mỹ cho mỗi km. Sự hiệu quả về chi phí này không chỉ giúp Trung Quốc mở rộng mạng lưới đường sắt nhanh chóng mà còn tạo ra những cơ hội phát triển kinh tế và xã hội mới. Những thành tựu của Trung Quốc không chỉ dừng lại ở trong nước mà còn vươn ra quốc tế. Tuyến đường sắt cao tốc nối từ Phong Thanh Cảng đến Đông Hưng, Quảng Tây đi vào hoạt động vào cuối năm 2023, rút ngắn thời gian di chuyển từ 1 giờ xuống còn 20 phút, mở ra nhiều cơ hội giao thương và du lịch giữa Trung Quốc và Việt Nam. Điều này không chỉ thể hiện sự phát triển của Trung Quốc mà còn khẳng định vai trò của họ trên trường quốc tế. Câu chuyện về sự phát triển của mạng lưới đường sắt cao tốc Trung Quốc là một minh chứng rõ ràng cho tầm nhìn, quyết tâm và khả năng vượt qua mọi thử thách của quốc gia này. Dù có thể bạn có quan điểm khác nhau về Trung Quốc, không thể phủ nhận rằng những thành tựu trong lĩnh vực đường sắt cao tốc của họ là điều mà cả thế giới phải ngưỡng mộ và học hỏi. Chúng ta đã thấy sự phát triển vượt bậc của
của mạng lưới đường sắt cao tốc ở Trung Quốc, nhưng câu chuyện về sự kỳ diệu này vẫn còn nhiều điều đáng khám phá. Chỉ trong 15 năm ngắn ngủi, Trung Quốc đã biến từ một quốc gia có hệ thống đường sắt lạc hậu thành một trong những nước dẫn đầu trên thế giới về đường sắt cao tốc. Hãy tiếp tục theo dõi và khám phá để hiểu rõ hơn về sự vượt trội của hệ thống này so với cả chính Trung Quốc trước đây và so với các quốc gia khác trên thế giới. Từ những chuyến tàu chạy nhanh hơn gấp bội so với trước đây đến những công nghệ tiên tiến và những thành tựu quốc tế, câu chuyện về đường sắt cao tốc Trung Quốc là một hành trình đầy cảm hứng và hy vọng cho tương lai. Trung Quốc khiến cả thế giới kinh ngạc với mạng lưới đường sắt cao tốc hiện đại bậc nhất. Những con tàu siêu tốc của Trung Quốc không chỉ nhanh chóng và hiệu quả mà còn tạo ra một tiêu chuẩn mới về hạ tầng giao thông. Điều này đã khiến nhiều quốc gia, đặc biệt là Liên minh châu Âu, phải nhìn nhận lại chiến lược phát triển của mình. Liên minh châu Âu đang sống trong sự lo lắng và căng thẳng khi chứng kiến sự xuất hiện của một tuyến đường sắt cao tốc dài 335 km do các công ty Trung Quốc xây dựng ngay trong lòng châu lục này. Đây không chỉ đơn thuần là một dự án cơ sở hạ tầng, nó là biểu tượng của sự thay đổi quyền lực kinh tế và chính trị có thể làm lung lay nền tảng của châu Âu. Dự án mang tên Đường sắt Hungary-Serbia là một phần của sáng kiến vành đai và con đường của Trung Quốc, đã thu hút sự chú ý và đầu tư khổng lồ từ Serbia với số tiền lên tới 3 tỷ đô. 2 năm trước, đoạn Belgrade và Novi Sad chính thức đi vào hoạt động, đưa đón hơn 8.000 hành khách mỗi ngày và hơn 3 triệu hành khách mỗi năm. Gần đây, vào tháng 4, việc hoàn thành đặt dây cuối cùng trên đoạn đường ở Serbia đã tạo nên một sự kiện đáng nhớ, kết nối đầy đủ tuyến Novi Sad và đánh dấu một bước tiến lớn trong dự án. Người dân Serbia vui mừng khôn xiết bởi sự tham gia của Trung Quốc đã giúp họ hiện thực hóa giấc mơ có một hệ thống đường sắt cao tốc hiện đại. Nhưng niềm vui này không được chia sẻ bởi tất cả. Tại Brussels, trái tim của Liên minh châu Âu, những quan chức cấp cao đang trải qua những đêm mất ngủ, lo lắng về tương lai. Sự hiện diện của Trung Quốc tại châu Âu không chỉ đơn giản là vấn đề kinh tế, đó là sự thách thức đối với các công nghệ và hệ thống đường sắt cao tốc vốn đã rất phát triển ở châu lục này. Từ Anh, Đức, Pháp cho đến Tây Ban Nha, các quốc gia này đã đầu tư rất nhiều vào hệ thống của mình và không dễ dàng chấp nhận một đối thủ mới, đặc biệt khi đối thủ đó là Trung Quốc, một quốc gia mà chất lượng sản phẩm vẫn còn gây nhiều tranh cãi trong mắt người tiêu dùng và doanh nghiệp châu Âu. Từ năm 2013, khi Hungary và Serbia đề xuất với Trung Quốc về việc xây dựng tuyến đường sắt này, Brussels đã không ngừng can thiệp. Họ viễn dẫn đủ loại quyết định và lý do, từ việc vi phạm các quy tắc thị trường của EU đến lo ngại về ảnh hưởng chính trị của Trung Quốc. Dự án thậm chí đã phải tạm dừng một thời gian, nhưng từng bước Trung Quốc đã chứng minh khả năng của mình. Thành công của đoạn đường ở Serbia vào năm 2022 và những tiến độ không ngừng vào năm 2024 đã khiến những kẻ hoài nghi phải im lặng. Viễn cảnh một chuyến đi từ Belgrade đến Budapest chỉ mất 3 giờ. Thay vì 8 giờ như trước đây, không chỉ cải thiện hiệu quả di chuyển mà còn mở ra những cơ hội kinh tế mới mẻ. Từ năm 2022, tuyến đường sắt Hungary-Serbia đã vận chuyển 6,83 triệu hành khách, mang lại sự tiện lợi vô cùng lớn cho người dân. Trung Quốc không chỉ dừng lại ở việc xây dựng mà còn tham gia vào công tác bảo trì và giám sát, truyền đạt kiến thức và công nghệ cho các kỹ sư Serbia, giúp họ nắm vững các công nghệ hiện đại. Brussels hiểu rằng nếu dự án này thành công, nó sẽ mở ra một kỷ nguyên mới, nơi công nghệ đường sắt cao tốc của Trung Quốc có thể lan rộng khắp châu Âu. Đây không chỉ là câu chuyện về một tuyến đường sắt, mà là câu chuyện về ảnh hưởng kinh tế và chính trị, về sự thay đổi của cán cân quyền lực toàn cầu. Liên minh châu Âu với tất cả những lo ngại và áp lực đang đứng trước một thách thức lớn. Làm thế nào để bảo vệ vị thế của mình trong một thế giới đang thay đổi từng ngày? Nhìn lại hành trình phát triển của mạng lưới đường sắt cao tốc Trung Quốc, chúng ta thấy rõ một câu chuyện về sự đổi mới, quyết tâm và tầm nhìn chiến lược. Từ những ngày đầu khi Trung Quốc chỉ mơ về một hệ thống giao thông hiện đại, giờ đây họ đã xây dựng nên một mạng lưới đường sắt cao tốc khổng lồ, kết nối các thành phố lớn và nhỏ trên khắp đất nước, mở ra những cơ hội kinh tế và xã hội mới không chỉ cho người dân Trung Quốc mà còn cho cả thế giới. Sự phát triển này không chỉ là một thành tựu về kỹ thuật mà còn là một minh chứng về khả năng của con người trong việc vượt qua những thử thách tưởng chừng không thể. Trung Quốc đã chứng minh rằng bằng sự quyết tâm và sáng tạo, những giấc mơ tưởng chừng xa vời có thể trở thành hiện thực. Nhưng câu chuyện về mạng lưới đường sắt cao tốc của Trung Quốc không dừng lại ở đây. Với những kế hoạch đầy tham vọng trong tương lai và sự mở rộng ra quốc tế, Trung Quốc đang tiếp tục vươn ra thế giới, tạo ra những cơ hội mới và định hình lại cán cân quyền lực toàn cầu. Những chuyến tàu cao tốc không chỉ là biểu tượng của sự phát triển mà còn là cầu nối giữa các nền văn hóa, các quốc gia và các nền kinh tế. Trong khi Liên minh châu Âu và các quốc gia khác đang đối mặt với những thách thức mới từ sự phát triển của Trung Quốc, chúng ta cũng có thể thấy đây là một cơ hội để tất cả
cả các quốc gia học hỏi lẫn nhau, cùng nhau xây dựng một thế giới kết nối hơn và hiệu quả hơn. Hãy tiếp tục theo dõi bước đi tiếp theo của Trung Quốc trong hành trình này và mở rộng tầm mắt để thấy rõ hơn về những cơ hội và thách thức mà thế giới đang phải đối mặt trong thời đại của sự đổi mới không ngừng. Hành trình khám phá này không chỉ là một câu chuyện về sự thành công mà còn là một lời nhắc nhở rằng trong mọi thách thức luôn có những cơ hội để phát triển và tiến bộ. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem video này. Hy vọng các bạn đã có những phút giây thú vị và bổ ích khi cùng mình khám phá mạng lưới đường sắt cao tốc kỳ diệu của Trung Quốc. Nếu các bạn thấy video này hay và hữu ích, đừng quên nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video tiếp theo về những chủ đề thú vị và hấp dẫn khác. Mình rất mong nhận được sự ủng hộ và ý kiến của các bạn để có thể mang đến những nội dung ngày càng chất lượng hơn. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video sau.